Bé gái hiện đại vô tình xuyên không về nhà Minh. Chu Tiêu đang là thái tử, nhìn bé gái đột nhiên xuất hiện trước mắt, cứ ngỡ là bé đi xin ăn, ngờ đâu bé con liền lấy ra một lốc sữa chua uống. Chú nếm thử đi, cái này ngon lắm đó. Đây là thứ gì vậy? Đây là sữa chua uống ạ. Uống vào là cơ thể khỏe mạnh lắm. Chú nếm thử nhanh đi. Chu Tiêu do dự vài giây, nhấp thử một ngụm. Vị này quả thực quá đặc biệt rồi. Lớn nhường này rồi chưa từng uống thứ gì trôi miệng thế này. Không tanh không ngấy, thanh mát lại còn mềm mượt, cảm giác rất lạ, càng uống càng mê. Nếu chú thích thì lần sau cháu lại mang đến cho chú nhé. Đúng rồi, sao cháu lại ở đây một mình vậy? Cháu bị lạc đường ạ. Mẹ cháu đâu? Mẹ biến mất rồi. Vậy cháu tên là gì? Cháu tên là Chu Do Hiểu. Mọi người đều gọi cháu là Tiểu Tiểu. Năm nay cháu 5 tuổi rồi ạ. Vậy cha cháu là ai? Bố cháu tên là Chu Tiên Trạch, mẹ tên là Lâm Uyển. Cháu còn có một người anh siêu lợi hại là Chu Du Vân. Trước đây anh là quân nhân, bây giờ đã giải ngũ về nhà rồi ạ. Bố mẹ, quân nhân giải ngũ. Chưa từng nghe qua cách nói như vậy. Chẳng lẽ là gia quyến của đại tướng trong quân doanh? Cháu cứ đi theo ta về trước đã. Trời cũng sắp tối rồi. Chú là người tốt chứ à? Cháu từ từ cảm nhận rồi sẽ biết thôi. Vậy chú không được nói dối đâu đó. Không được lừa cháu đâu. Yên tâm, ta nói lời giữ lời. Ta đưa cháu về trước, rồi sẽ giúp cháu tìm bố mẹ, có được không? Chu Do Hiểu nhìn Chu Tiêu, lại nhìn con đường vắng vẻ phía trước, ngoan ngoãn gật đầu rồi lên xe ngựa. Điện hạ, đón một đứa trẻ lạ về cung không hợp quy củ, dễ gây lời ra tiếng vào, và lại bé cũng họ Chu. Biết đâu lại là người một nhà. Đứa trẻ nhỏ thế này mà bỏ mặc trong núi không ai quản, thì thật là không đành lòng. Vạn nhất hoàng thượng truy hỏi chuyện này thì phải thưa thế nào? Phía phụ hoàng ta tự có cách nói khéo. Đây là đâu vậy à? Cháu muốn mẹ, đừng sợ. Đây là Đông Cung, rất an toàn. Vậy khi nào cháu mới được về nhà à? Ta đã cho người đi tìm cha và nương của cháu rồi. Trời tối đường xa, đêm nay cháu cứ ngoan ngoãn ở đây một tối có được không? Tiểu Tiểu mím môi không nói lời nào, nhưng cái bụng nhỏ lại không nghe lời mà kêu rộn lên. Có phải là thấy đó rồi không? Được rồi, mang thức ăn lên đây. Giây tiếp theo, người hầu lập tức mang đến những món ăn tinh xảo mềm dẻo. Mau nếm thử đi. Bé cầm thìa nhỏ hút một ngụm cháo gà xé, khuôn mặt nhỏ nhắn lập tức nhăn nhó. Không ngon sao? Chẳng ngon chút nào cả. Không ngon bằng cơm mẹ làm. Thức ăn ở Đông Cung đều là hàng thượng hạng. Hoàng thái tôn ăn đều thấy ổn mà. Xem ra cô bé này ở nhà được cưng chiều quá mức rồi, nên khẩu vị được nuôi rất kén chọn. Vậy Tiểu Tiểu muốn ăn gì nào? Cháu muốn ăn KFC, khoai tây chiên, gà miếng nhỏ, với cả cô đến la ngọt ngọt nữa. KFC. Đây là món ăn mới lạ gì vậy? Thì là cái món màu vàng vàng ấy ạ. Rán thơm phức luôn, thịt nhỏ giòn tan, chấm với nước sốt cà chua đỏ đỏ chính là KFC à? Ở đây không có sao à? Ta chưa từng nhìn thấy bao giờ. Hay là cháu nếm thử chút bánh điểm tâm nhé. Bánh quế hoa vừa mềm vừa ngọt, ngon lắm đó. Tiểu Tiểu nhìn miếng bánh nhỏ màu vàng nhạt, chậm chậm cầm một miếng lên nhấm nháp. Cái này cũng khá ngon ạ. Đúng rồi, cha mẹ cháu làm nghề gì? Bố mẹ cháu đều phải đi làm ạ. Anh trai trước đây đi lính, nhưng bây giờ cháu không tìm thấy họ nữa. Cháu nhớ họ lắm. Chu Tiêu định giơ tay an ủi, cô bé lập tức lùi lại né tránh, nắm chặt lấy miếng ngọc bội trên cổ. Miếng ngọc bội này trông quen mắt quá. Hình như ta đã thấy ở đâu rồi thì phải. Trong lúc ông ấy còn đang nghi hoặc, đột nhiên miếng ngọc bội phát ra ánh sáng mạnh, chỉ thấy cả người Chu Do Hiểu đột nhiên biến mất ngay tại chỗ. Tiểu Tiểu, Vương Cảnh Hồng nghe thấy động tĩnh trong phòng, hỏa tốc xông vào. Điện hạ, có chuyện gì vậy? Đứa trẻ đó đâu rồi? Truyền lệnh xuống dưới, phong tỏa thiên điện. Chuyện ngày hôm nay không được để lọt ra ngoài. Thuộc hạ tuân lệnh. Đang yên đang lành một con người, sao lại có thể tan biến vào hư không, biến mất một cách kỳ lạ? Bé con 5 tuổi như thế bốc hơi khỏi nhân gian, mọi người đều nghĩ sẽ không bao giờ tìm lại được nữa. Đột nhiên từ phía phòng ngủ vang lên âm thanh quen thuộc. Ba người đồng loạt quay đầu lại. Tiểu Tiểu đã mất tích 2 ngày, lại đang dụi mắt chậm rãi đi ra ngoài. Mẹ ơi, Tiểu Tiểu, con rốt cuộc đã đi đâu vậy hả? Mẹ lo đến phát điên rồi đây này. Con cũng không biết nữa. Con đã đến một nơi rất kỳ lạ. Có một chú đưa đồ ăn cho con ạ. Nơi kỳ lạ, người đó là ai? Có phải con bị người ta mang đi không? Không phải à, là con bị lạc đường. Chú đó mặc quần áo màu vàng vàng, trên người thơm lắm ạ. Con khoác cho con một chiếc áo khoác to đùng nữa.
Lại còn lấy bánh cho con ăn. Chỉ là mùi vị hơi lạ chút thôi ạ. Vậy sau đó thì sao? Làm sao con về được nhà? Con chỉ chạm vào miếng ngọc bội này một cái, chớp mắt đã về đến nhà rồi ạ. Đúng rồi, hình như cái cặp sách cấu nhỏ của con để quên ở chỗ chú ấy rồi. Miếng ngọc bội sao vậy? Lúc nãy nó còn nóng nóng. Bây giờ hết rồi ạ. Camera anh đã xem đi xem lại mấy chục lần rồi. Tiểu Tiểu rõ ràng là biến mất ngay giữa khu danh thắng Trung Sơn, nhưng bây giờ lại xuất hiện bình an vô sự ở nhà, như thể chưa từng rời đi vậy. Chẳng lẽ thực sự là do miếng ngọc bội này làm trò sao? Tiểu Tiểu, con nhớ kỹ lại xem chú đó trông như thế nào. Chú ấy đẹp trai lắm ạ. Nói chuyện cũng rất nhẹ nhàng, mắt thì sáng lấp lánh, giống như những ngôi sao vậy ạ. Chú ấy còn cho con uống cháo nữa, nhưng mà không ngon bằng mẹ nấu ạ. Con còn cho chú ấy một chai sữa chua uống nữa. Còn gì nữa không? Còn gì nữa thì con không nhớ ạ. Con bình an trở về là tốt hơn bất cứ thứ gì rồi. Những thứ khác không quan trọng nữa. Ngày mai trước tiên đưa con đi bệnh viện kiểm tra sức khỏe. Ngoài ra phải qua đồn cảnh sát báo cáo tình hình một chút. Ngày hôm sau cả nhà đưa Tiểu Tiểu đến bệnh viện để làm kiểm tra tổng quát. Từ kết quả các hạng mục kiểm tra cho thấy cơ thể đứa trẻ không có bất kỳ điều gì bất thường. Đánh giá tâm lý cũng cho thấy bé chỉ hơi bị hoảng hốt một chút, chứ không có dấu hiệu bị rối loạn căng thẳng sau chấn thương. Nhưng bé đã mất tích ròng rã suốt 5 tiếng đồng hồ. Trong 5 tiếng đó bé rốt cuộc đã trải qua những gì? Chúng ta hoàn toàn không biết gì cả. Trẻ con sau khi bị hoảng sợ, đúng là đôi khi sẽ xuất hiện tình trạng ký ức bị mờ đi trong chốc lát. Tình trạng này thường thì không phải là bé hoàn toàn không nhớ gì. Bé vẫn nhớ có người khoác áo cho mình ăn đồ ăn, mặc dù kể lại hơi lộn xộn, nhưng quả thực là có những mảnh ký ức rời rạc. Nếu anh chị vẫn không yên tâm, có thể đưa bé về nhà theo dõi thêm một thời gian nữa. Nhưng căn cứ vào kết quả hiện tại, cơ thể đứa trẻ không có vấn đề gì cả. Chúng ta đến đồn cảnh sát thôi, xem phía các anh bên đó có tìm thấy manh mối gì không. Cả nhà rời khỏi bệnh viện, lập tức đi thẳng đến đồn cảnh sát. Video giám sát của khu danh thắng chúng tôi đã trích xuất hết rồi. Đứa trẻ đột nhiên biến mất ở phía sau bức tượng đá. Sau đó thì không còn hình ảnh nào nữa. Lúc con bé biến mất cũng thật quá tình cờ. Ngày hôm đó ở khu vực Trung Sơn, quả thực đã có sương mù nhẹ trong phạm 6 nhỏ, nhưng thời gian và mật độ sương mù đều không bình thường lắm. Đội kỹ thuật đã kiểm tra đi kiểm tra lại nhiều lần rồi. Video không hề có dấu vết cắt ghép nào. Thiết bị cũng hoạt động hoàn toàn bình thường. Miếng ngọc bội này là do trưởng bối trong nhà truyền lại. Nghe nói là đồ cổ gia truyền mấy đời rồi ạ. Này bạn nhỏ, có thể cho chú xem miếng ngọc bội của cháu được không? Có thể à, ngọc tốt quá. Lắp dỉ thời gian rất tự nhiên, hoa văn rồng rất tinh xảo, là món đồ chuẩn mấy trăm năm trước rồi. Tuyệt đối không phải là phàm phẩm tầm thường. Toát ra một luồng khí chất phi phàm khó tả. Miếng ngọc bội này anh chị có biết nguồn gốc cụ thể không? Cha tôi nói là do ông nội của ông ấy truyền lại. Còn xa hơn nữa thì không rõ ạ. Chỉ biết là món đồ cổ truyền lại từ thời nhà Minh. Năm cụ thể thì không ai nói chính xác được ạ. Nhà Minh, Trung Sơn, Minh Hiếu Lăng. Nhà anh chị lại còn họ Chu nữa. Chẳng lẽ là xuyên không rồi sao? Chuyện này cũng quá vô lý rồi. Căn bản là không hợp lẽ thường chút nào. Chúng tôi sẽ tiếp tục truy cứu. Vừa có manh mối sẽ liên lạc với anh chị ngay. Thời gian này, cố gắng đừng để đứa trẻ ra ngoài một mình nhé. Dạ vâng, làm phiền anh quá ạ. 4 người bước ra khỏi đồn cảnh sát. Sau khi lên xe, Chu Du Vân lập tức lên tiếng. Bố có tin lời Tiểu Tiểu nói về người chú đó không? Trẻ con sẽ không vô duyên vô cớ bịa ra câu chuyện như vậy đâu. Ý con là Vạn Nhất. Vạn Nhất Tiểu Tiểu thực sự đã đến một nơi nào đó, gặp được một người nào đó, rồi sau đó lại quay trở về thì sao? Con nói thế là có ý gì? Hồi con còn ở trong quân ngũ, có nghe lớp trưởng cũ kể về một số chuyện không thể giải thích được bằng lẽ thường. Miếng ngọc bội của Tiểu Tiểu, trận sương mù đột ngột xuất hiện đó, và cả người chúng mặc đồ như người cổ đại mà con bé nhắc tới nữa. Con nghi ngờ là xuyên không sao, con không chắc nữa. Chỉ là tất cả những lý do bình thường đều không giải thích nổi. Ngược lại chính cái lời giải thích vô lý nhất đó lại có thể sâu chuỗi mọi chuyện lại với nhau. Nơi đây lại một lần nữa trở nên yên tĩnh. Về đến nhà, Tiểu Tiểu ngồi ở phòng khách ăn khoai tây chiên. Mẹ vừa vào bếp rót nước, bé theo thói quen chạm vào miếng ngọc bội, chỉ thấy trước mắt mờ đi. Cảm giác chóng mặt lại ập đến lần nữa. Chú ấy lại đang gọi con rồi. Bé con 5 tuổi có thể tự do xuyên không từ hiện đại về cổ đại. Khi bé ôm một túi đầy KFC xuất hiện tại Đông Cung, đừng nói là thái giám cung nữ trong cung sững sờ, mà ngay cả thái tử Chu Tiêu người từ nhỏ đã được thưởng thức sơn hào hải vị, khẩu vị kén chọn đến cực điểm, cũng bị món ăn chưa từng thấy qua này thu hút sâu sắc. Chú ơi, chú đi đâu vậy ạ? Cháu chờ chú lâu lắm rồi đó. Đã đi lên chiều rồi. Cháu đến từ lúc nào vậy? Cháu cũng vừa mới đến thôi ạ. Chú mau cầm lấy cái này đi, cho chú ăn đó. Mùi hương này thật lôi cuốn. Ta chưa từng ngửi qua bao giờ. Cái túi này cũng là loại giấy dày chưa từng thấy. Bên trên còn vẽ hình thù rực rỡ và chân dung một ông lão. Không biết là từ đâu tới nữa. Đây là gì vậy? Đây là KFC à? Lần trước cháu còn nói rồi đó.
Ngon tuyệt vời luôn ạ. Chú mau mở ra đi. Nguội rồi là không ngon đâu ạ. Hai người cùng ngồi xuống đất. Chu Tiêu cẩn thận xé cái túi giấy được dán kỹ ra. Thơm, thơm quá đi mất. Món màu vàng thon dài được bọc lớp bột giòn này chắc hẳn là món thịt được chế biến rất kỳ công rồi. Chú ơi, chú thử cái này đi ạ. Chu Tiêu nhìn món ăn màu vàng kỳ lạ này, do dự một chút nhưng vẫn há miệng nhận lấy. Cảm giác khi ăn rất lạ, mùi vị lại cực kỳ gây nghiện, nhưng đúng là rất ngon. Có phải là siêu ngon không ạ? Rất tốt, còn cái này cũng siêu ngon nè. Chấm cái sốt này càng thơm hơn nữa. Bé lấy ra 2 gói sốt cà chua, chấm xong miếng gà rồi đưa đến trước mặt Chu Tiêu. Chu Tiêu không chút do dự, trực tiếp cắn một miếng. Đây là làm từ thứ gì vậy? Thịt gà đó à, còn khoai tây chiên là làm từ khoai tây à? Cô bé này, lần này cháu lại tới đây bằng cách nào vậy? Còn cha nương của cháu thì sao? Cháu cũng không biết nữa ạ. Cháu cứ chạm vào miếng ngọc bội một cái, thế là đến đây luôn rồi. Mấy cái khác cháu cũng không rõ nữa. Quả nhiên là do miếng ngọc bội này làm trò rồi. Nếu không thì một đứa trẻ nhỏ như vậy làm sao có thể đột nhiên đến rồi đột nhiên đi được? Thật là quá kỳ quái rồi. Chú ơi, có phải cháu đang nằm mơ không ạ? Mẹ bảo là nằm mơ thì cái gì cũng thấy được ạ. Không phải mơ đâu, cháu thực sự đang ở đây mà. Giây tiếp theo, Tiêu Tiểu lại lấy từ trong túi ra một ly cô đến la. Cái này cũng siêu siêu ngon luôn ạ. Chú mau nếm thử đi. Cháu không lừa chú đâu. Chu Tiêu nhìn cái ly chứa chất lỏng màu nâu đậm đang sủi bọt đó, do dự một chút, vẫn nhận lấy ly nước và nhấp một ngụm nhỏ. Thứ này lành lạnh, ngọt lịm nữa, còn có bọt khí nổ lốp bốp trong miệng nữa. Mùi vị cũng khá đặc biệt, không hẳn là cực kỳ ngon, nhưng cũng không hề khó uống chút nào. Thế nào à, cháu không lừa chú chứ? Cũng được, cháu thấy ngon cực kỳ luôn ạ. Chú ơi, vậy chú ăn thêm khoai tây chiên đi ạ. Khoai tây chiên mới là ngon nhất đó ạ. Chu Tiêu nhìn dáng vẻ đầy nhiệt tình của bé, cầm một miếng khoai tây chiên lên, chấm một chút sốt cà chua, chậm chậm đưa vào miệng. Món khoai tây chiên này đúng là không tệ chút nào. Lần sau cháu muốn ăn gì, lần sau cháu đến lại mang cho chú nữa nhé. Bất kể cháu mang cái gì tới, ta cũng sẽ ăn hết. Vậy là nhất trí nhé. Chúng ta ngoắc tay hứa đi ạ. Chu Tiêu sững người một lát, mỉm cười đưa ngón út ra nhẹ nhàng móc lấy ngón tay nhỏ của bé. Móc tay hứa nhé. 100 năm không được thay đổi đâu đó. Đóng dấu nữa, đóng dấu xong rồi. Hai người ăn sạch sành xanh đống KFC không còn một mẩu. Tiểu Tiểu xoa cái bụng tròn vo, tò mò đi loanh quanh khắp nơi trong điện. Chu Tiêu ngồi lại sau bàn, cầm lấy bản tấu chương chưa xem hết lên tiếp tục phê duyệt. Chú ơi, sao vậy à? Chỗ này của chú nhăn lại rồi nè. Mẹ bảo là hay nhíu mày là sẽ bị già đi đó ạ. Vậy sao? Cháu phải luôn vui vẻ nhé. Đừng nhíu mày, có phải chú mệt rồi không ạ? Chu Tiêu còn chưa kịp mở lời, Tiểu Tiểu đã vòng ra sau lưng ông ấy, nhón chân dùng nắm đấm nhỏ nhẹ nhàng đấm lưng cho ông. Mẹ cháu mà mệt ạ, thì cháu cũng đấm cho mẹ như thế này nè. Mẹ bảo là siêu thoải mái luôn ạ. Chú thấy có thoải mái không ạ? Thoải mái? Vậy chú còn phải bận bao lâu nữa à? Còn phải 1 lát nữa cơ. Vậy cháu ngủ ở đây một lúc có được không ạ? Tất nhiên là được rồi. Chẳng mấy chốc sau, Tiểu Tiểu đã buồn ngủ đến mức hai mắt díp lại với nhau. Chu Tiêu bế bé lên giường đắp chăn cẩn thận. Tiểu Tiểu mơ màng nắm lấy ống tay áo của ông, lẩm bẩm nói nhỏ: Chú ơi, chú đừng đi nhé. Ta không đi đâu. Tiểu Tiểu nghe thấy lời này thì mới ngoan ngoãn chìm vào giấc ngủ. Ngủ chưa được bao lâu, bé theo thói quen lại sờ vào miếng ngọc bội trên cổ. Chu Tiêu thấy vậy thì giật mình kinh hãi, chỉ thấy miếng ngọc bội dần dần tỏa ra một lớp sáng nhạt. Ông vội vàng nắm lấy tay của Tiểu Tiểu. Tiểu Tiểu, chú. Lời còn chưa nói hết, cả người Tiểu Tiểu lại đột ngột biến mất tăm. Vương Cảnh Hồng nghe thấy âm thanh thì đi vào, nhìn thấy chiếc giường nhỏ trống không thì sững người, vội vàng cúi đầu: Điện hạ, để nô tỳ dọn dẹp nơi này à? Đồ đạc đều đừng động vào, cứ đặt ở nguyên chỗ cũ đi. Dạ, tiểu nữ nhi này quả nhiên có thể đến đi không dấu vết. Xem ra thực sự là do miếng ngọc bội kia làm lạ rồi. Và lại những đồ ăn mà bé mang tới, mùi hương nồng đậm, mùi vị kỳ lạ, tuyệt đối không phải là thứ mà đại minh ta có thể có được. Bé rốt cuộc là từ trên trời rơi xuống, hay là đến từ tương lai đây? Chuyện này quá đỗi kỳ lạ, tuyệt đối không được nói cho người khác biết. Ta luôn cảm thấy cô bé này chắc chắn sẽ còn quay lại tìm ta nữa. Bé con 5 tuổi lại một lần nữa mất tích bí ẩn. Người cha vừa định báo cảnh sát, phòng khách đột nhiên sáng rực ánh trắng. Đứa trẻ mất tích lại đột ngột xuất hiện trong nhà. Tiểu Tiểu, chuyện này sao có thể chứ? Trời đất ơi, cái này căn bản là không đúng lẽ thường chút nào mà. Nghe thấy tiếng nói chuyện bên cạnh, Tiểu Tiểu mơ màng tỉnh dậy. Tiểu Tiểu, con vừa chạy đi đâu vậy hả? Nói thật cho bố nghe xem con rốt cuộc vừa đi đến nơi nào vậy? Con đi tìm chú ạ. Cái chú vừa đẹp trai lại vừa thơm thơm ấy ạ. Chú nào cơ? Con nói rõ cho anh nghe xem nào con gặp chú ấy ở đâu?
Nơi đó trông như thế nào? Thì là cái chú lần trước đó ạ. Ở trong một ngôi nhà siêu to luôn ạ. Có rất nhiều hoa và cả cá nữa. Con còn mang KFC cho chú ấy ăn nữa ạ. Chú ấy vui lắm luôn đó. Vừa nói bé vừa lấy từ trong túi ra vài cánh hoa quế vàng óng ánh. Bố nhìn nè, đây là hoa trong vườn của chú ấy đó ạ. Con hái cho chú ấy, rồi chú ấy lại tặng lại cho con ạ. Đây tuyệt đối không phải là mùa hoa quế của Nam Kinh vào thời điểm này đâu. Hơn nữa nó còn tươi như vừa mới hái trên cành xuống vậy. Con còn làm gì với chú ấy nữa không? Con đấm lưng cho chú ấy ạ. Chú ấy làm việc vất vả lắm. Con đấm cho chú y hệt như đấm cho mẹ vậy ạ. Chú ấy bảo là cực kỳ thoải mái luôn. Sau đó chú đưa con đi dạo vườn hoa. Có rất nhiều hoa luôn. Có cả núi giả và ao cá nữa ạ. Bên trong toàn là cá màu đỏ thôi ạ. Chúng con đã chơi rất lâu luôn đó. Ngôi nhà đó rốt cuộc trông như thế nào? Ngôi nhà đó to ơi là to luôn ạ. To hơn nhà mình nhiều lắm ạ. Cốt nhà thì màu đỏ ạ. Mái nhà thì vàng lấp lánh. Ngói nhà cũng sáng bóng luôn ạ. Ở đó không có đèn đâu ạ. Toàn là thắp nến thôi ạ. Rất nhiều nến luôn ạ. Sáng trưng luôn, đúng rồi ạ. Chú ấy viết chữ bằng cái bút lông ấy ạ. Nước thì từng cục nhỏ. Cứ phải cho thêm nước vào mài một lúc mới viết được ạ. Không có đèn điện, toàn thắp nến, cột đỏ mái vàng. Đây hoàn toàn không phải là kiểu nhà bây giờ nữa rồi. Người chú đó đối xử với con thế nào? Có làm đau con không? Chú ấy tốt cực kỳ luôn ạ. Khoác áo cho con này. Con chơi cùng với con nữa ạ. Chỉ là cơm chú ấy cho không ngon thôi ạ. Nên lần này con mới mang KFC cho chú ấy ăn ạ. Tiểu, bố biết chú ấy tốt với con. Nhưng nơi đó con không quen thuộc. Một mình đi như thế là nguy hiểm lắm con biết không? Lần sau nếu còn muốn đi nữa thì nhất định phải nói với bố mẹ một tiếng trước đã nhé, có được không? Nhưng mà chú ấy thực sự là người tốt mà. Mẹ biết chú ấy là người tốt. Nhưng Tiểu con bé thế này mà một mình chạy đi xa vậy. Bố mẹ lo lắng thắt hết cả ruột lại đây này. Vạn nhất lần sau đi mà chú ấy không có ở đó, nhớ gặp phải người xấu khác thì biết làm sao? Tiểu lặng lặng cúi đầu. Hai bàn tay nhỏ bất an vò vạt áo. Không nói một lời nào. Hay là thế này đi có được không? Lần sau muốn đi thì báo cho anh trước nhé. Anh sẽ giúp con nghĩ cách để con được đi gặp chú ấy một cách an toàn nhất nhé. Được ạ, vậy con về phòng trước đây ạ. Sáng sớm hôm sau, Tiểu khẽ khàng đóng cửa phòng lại. Bé tựa lưng vào cánh cửa, bàn tay nhỏ nắm chặt lấy miếng ngọc bội trên cổ. Con chỉ đi xem một cái thôi. Chỉ xem một cái xem chú có ở đó không thôi ạ. Ngay sau đó, một luồng sáng mạnh lóe lên. Tiểu lại cảm thấy đầu óc choáng váng. Đến khi bé mở mắt ra lần nữa thì thấy mình lại đứng ở chỗ lần trước. Chú ơi, chú có đó không? Con lại đến rồi đây. Bên trong căn phòng không có một bóng người. Bé bước ra khỏi điện phụ để tìm xung quanh. Bỗng nhiên phía sau vang lên giọng của một cậu bé. Bạn là ai? Mình tên là Tiểu. Mình đến tìm chú. Chú sao? Trong đông cung này chỉ có phụ thân mình là điện hạ thôi. Bạn mặc đồ kỳ lạ như vậy, lại đột nhiên xuất hiện ở đây, mà còn dám nói là đến tìm chú sao? Người khác xuyên không thì bao phen nguy hiểm. Con bé cưng 5 tuổi này lại coi việc xuyên không như đi dạo. Khi bé đặt chân vào đông cung nhà Minh, đối mặt với hoàng thái tôn tương lai mà chẳng hề sợ hãi, con lấy ra một viên kẹo hiện đại, khiến vị thiên chi kiêu tử này đứng hình ngay tại chỗ. Cái này là vật gì vậy? Đây là kẹo mút đó. Bạn bóc lớp giấy gói này ra, rồi cho vào miệng là ăn được thôi. Chu Hùng Anh nghe xong liền bóc vỏ kẹo, cẩn thận cho viên kẹo vào miệng. Giây tiếp theo mắt cậu bé sáng rực lên. Ngọt quá, ngon thật đấy. Đúng rồi, mình tên là Chu Hùng Anh. Mình 6 tuổi rồi. Bạn cũng họ Chu sao? Mình tên là Chu Do Hiểu. Mọi người đều gọi mình là Tiểu. Mình 5 tuổi rồi. Bộ quần áo này của bạn trông lạ quá. Bạn là con nhà ai thế? Sao lại chạy vào đông cung được hay vậy? Mình đến tìm một người chú. Chú ấy trông rất đẹp trai, trên người còn thơm nữa. Người chú thơm sao? Chẳng lẽ là cha mình? Trên người cha lúc nào cũng có mùi hương trầm. Người bạn muốn tìm là Thái tử Điện. Hạ sao? Thái tử Điện hả? Đó là cái gì vậy? Bạn không biết Thái tử là gì sao? Mình chỉ biết chú ấy rất dịu dàng, trông lại còn đẹp trai, trên người thì thơm. Chu Hùng Anh đang cảm thấy kỳ lạ, thì ánh mắt lại bị Tiểu thu hút bởi một món đồ nhỏ bên cạnh. Thứ bạn đang cầm trên tay là cái gì thế? Đây gọi là tranh xếp hình. Phải ghép những miếng nhỏ này lại để thành một bức tranh. Vui lắm luôn đó. Thật sao? Mình chưa bao giờ chơi cái này. Vậy để mình dạy bạn. Bé kiên nhẫn dạy Chu Hùng Anh cách chơi. Không lâu sau đó,
Chu Tiêu trở về Đông Cung. Vừa bước vào cửa, Vương Cảnh Hồng đã vội vàng tiến tới báo cáo, điện hạ, vị khách nhỏ đó lại đến rồi ạ. Đang ở điện phụ sao? Dạ không, đang ở ngoài hành lang ạ. Đang chơi cùng với Hoàng Thái Tôn. Chu Tiêu mỉm cười, rồi đi về phía hành lang. Vừa đi tới hành lang, đã nghe thấy tiếng hai đứa trẻ vui vẻ reo hò. Xếp xong rồi. Xếp xong rồi, Tiểu Tiểu bạn nhìn xem. Anh Hùng Anh giỏi quá đi. Thưởng cho anh thêm một viên kẹo ngọt nè. Chu Hùng Anh vừa nhận lấy kẹo thì ngẩng đầu lên thấy Chu Tiêu. Phụ thân. Chú ơi, chú chạy đi đâu vậy? Con đợi chú lâu lắm rồi đó. Con đến từ lúc nào vậy? Con đến từ sáng sớm rồi ạ. Chú không có ở đây nên con chơi xếp hình với anh Hùng Anh. Anh ấy tốt lắm luôn. Hùng Anh chơi có vui không con? Vui lắm à, trò xếp hình này cực kỳ thú vị. Vậy thì tốt rồi, phụ thân không hề trách mình thất lễ, mà còn hỏi mình chơi có vui không nữa. Đây có còn là người cha nghiêm khắc thường ngày của mình không? Chú ơi, anh Hùng Anh nói chú là thái tử. Thái tử rốt cuộc là gì vậy à? Thái tử chính là người giúp hoàng thượng xử lý công việc. Ồ, hóa ra là như vậy. Anh Hùng Anh ơi, bộ xếp hình này em tặng anh đó. Tặng cho mình sao? Đúng vậy, chúng ta đã là bạn rồi mà. Bạn bè với nhau thì phải tặng quà chứ. Phụ thân, con có thể nhận không ạ? Đã là bạn bè tặng nhau thì con cứ nhận lấy đi. Nhưng con cũng nên tặng lại người ta một món quà mới đúng. Đây là cuốn sách đầu tiên mình đọc. Tặng cho bạn nè, cảm ơn anh Hùng Anh. Chu Tiêu nhìn hai đứa trẻ trao đổi quà cho nhau, trong lòng cảm thấy rất ấm áp. Hôm nay con sang đây, người nhà có biết không? Con lén đi đó ạ. Bố mẹ con đi vắng rồi. Anh trai thì đang nghe điện thoại ở ban công. Đứa nhỏ này vì muốn gặp mình một lần mà phải lén lút chạy ra ngoài sao? Đã đến đây rồi thì cứ ở lại ăn cơm rồi hãy về. Hùng Anh cũng cùng ăn nhé. Tuyệt quá, được ăn cơm cùng với anh Hùng Anh rồi. Vâng phụ thân. Ba người cùng đi vào chính sảnh ăn cơm. Nửa tiếng sau, bữa cơm đã kết thúc. Chu Hùng Anh trước khi đi liền nắm lấy tay Tiểu Tiểu. Ngày mai bạn còn đến nữa không? Mình còn nhiều sách hay lắm, sẽ lấy cho bạn xem. Ngày mai con lại đến nhé. Hai đứa nhỏ ngoắc tay hứa hẹn. Chu Hùng Anh mới lưu luyến theo cung nữ rời đi. Chú ơi, lần sau con có thể đến nữa không? Con muốn chơi với anh Hùng Anh tiếp. Được chứ? Nhưng lần sau đến nhất định phải báo cho người nhà. Không được lén lút chạy ra ngoài nữa đâu nhé. Chu Tiêu suy nghĩ một lát, rồi đi tới bàn trải một tờ giấy ra, cầm bút lông lên. Tiểu Tiểu vội vàng ghé lại xem. Chú ơi, chú muốn viết gì vậy ạ? Viết cho người nhà con một bức thư, để báo với họ rằng con ở đây rất an toàn, để họ không phải lo lắng. Cái này con mang về đưa cho bố mẹ nhé. Nói với họ là đừng lo. Vậy lần sau con thật sự có thể đến nữa chứ? Muốn đến thì cứ đến. Chỉ là trước khi đi phải nói với gia đình một tiếng, đừng để họ phải mong ngóng con. Mau về đi thôi. Trên đường cẩn thận nhé. Con biết rồi ạ. Tiểu Tiểu chạm vào miếng ngọc bội trên cổ. Một vòng hào quang trắng quen thuộc lại xuất hiện, tỏa sáng quanh bé. Chú ơi, tạm biệt chú, tạm biệt con. Trong nháy mắt Chu Do Hiểu đã biến mất tại chỗ. Miếng ngọc bội trên cổ con bé thật kỳ lạ. Ánh sáng trắng vừa lóe lên là có thể biến mất không dấu vết. Cũng chẳng biết con bé rốt cuộc là từ đâu tới nữa. Anh trai vừa nghe điện thoại xong, quay lại thì em gái đã bốc hơi khỏi nhân gian. Trong phòng chỉ còn lại bộ xếp hình dang dở. Ngay lúc anh đang thắt lòng lo lắng thì phòng khách bỗng xuất hiện một luồng sáng trắng kỳ lạ. Chu Du Vân đứng hình tại chỗ. Tiểu Tiểu em lại chạy đi đâu mà không nói một tiếng thế hả? Anh ơi, em đi gặp chú rồi. Còn kết bạn mới nữa đó. Anh xem, đây là quà anh Hùng Anh tặng em nè. Tờ giấy này là giấy tiên cổ. Nét chữ cũng là phê chú viết tay nữa. Lâm Mặc Sắc cũng phải kinh ngạc. Cái này hoàn toàn không phải thứ thời hiện đại làm ra được. Còn cái này nữa, đây là thư chú viết cho bố mẹ đó ạ. Chu Du Vân nhìn dòng chữ gửi người thân Chu phủ trên phong thư, trong phút chốc liền hiểu ra. Mở thư ra đọc đi đọc lại mấy lần, chữ nào anh cũng nhận ra, nhưng ghép lại với nhau, nội dung lại vô lý đến đáng sợ. Thái tử nhà Minh Chu Tiêu, Hoàng Thái Tôn Đông Cung. Chẳng lẽ đây không phải lịch sử sao? Anh ơi, chú nói là lần sau trước khi đi phải báo cho gia đình một tiếng, nên em mới về trước nè. Chu Du Vân nhìn dáng vẻ ngây thơ của em gái, lại cúi đầu nhìn cuốn sách cổ và bức thư trong tay, im lặng hồi lâu, cuối cùng cũng cầm điện thoại lên. Bố ạ, bố và mẹ mau về nhà ngay đi. Cái nơi mà Tiểu Tiểu đi tới đó, hình như con biết là nơi nào rồi. Chúng ta về ngay đây. Không lâu sau đó, Lâm Huyền và Chu Tiên Trạch liền tức tốc trở về.
Tay Chu Tiên Trạch cầm tờ giấy thư không ngừng run rẩy. Lâm Uyển ôm chặt lấy ông, sắc mặt trắng bệch. Chu Du Vân ngồi xổm bên bàn trà, cẩn thận mở cuốn sách đó ra. Đó là cuốn Ấu Học Quỳnh Lâm Trực Thuyết. Con kiểm tra rồi, đây là sách giáo khoa thời đầu nhà Minh, tình trạng hoàn hảo thế này, thật sự là hàng thật giá thật, đấu giá ít nhất cũng phải 7 con số. 7 con số sao? Nhưng thứ này là Tiểu Tiểu mang từ nhà Minh về. Ai mà dám mang đi đấu giá chứ? Vậy là Tiểu Tiểu. Thật sự đã xuyên không rồi sao? Anh Hùng Anh tốt lắm luôn. Còn dạy em nhận mặt chữ nữa. Tiếc là em không nhớ được bao nhiêu. Tụi em còn cùng nhau chơi xếp hình. Anh ấy thông minh cực kỳ. Nhìn qua một cái là biết chơi luôn. Chú còn giữ em lại ăn cơm tối nữa. Bánh quế ngọt lịm luôn. Ngon lắm à, chú viết chữ cũng đẹp nữa. Đẹp hơn cả chữ cô giáo mầm non viết luôn. Người chú đó, tức là Thái tử điện hạ đó. Người ta đối xử với con có tốt không? Tốt lắm à, chú dịu dàng cực kỳ. Con đấm lưng cho chú. Chú còn bảo rất thoải mái nữa. Con mang KFC cho chú ăn. Dù chú thấy hơi lạ một chút, nhưng vẫn ăn hết ạ. Con bảo mùi vị cũng khá ổn nữa. Bố mẹ ơi, con nghĩ chúng ta có thể thử để em ấy quay lại đó. Việc Tiểu Tiểu có thể tự do đi lại là điều có thể kiểm soát được. Hơn nữa Thái tử Chu Tiêu rõ ràng nhận ra em ấy có điểm bất thường, nhưng vẫn luôn bảo vệ em ấy. Lời nhắn trong thư về sự trân trọng này hoàn toàn không phải thái độ bề trên ban phát, mà là muốn qua lại với chúng ta một cách bình đẳng. Đây chính là phong thái của Thái tử nhà Minh. Đúng vậy, cả bức thư đều rất ôn hòa, không hề có chút cao ngạo nào, cũng không có chút ác ý nào luôn. Chỉ coi con bé như một cô nhóc hiểu chuyện, còn quan tâm đến cả bậc làm cha mẹ như chúng ta nữa. Chu Tiêu trong lịch sử vốn là người như vậy mà, khoan hậu ôn hòa, khiến mọi người đều nể phục. Nếu không phải ra đi khi còn quá trẻ, thì triều đại nhà Minh có lẽ đã mang một diện mạo khác rồi. Câu nói này vừa dứt, phòng khách bỗng chốc trở nên yên tĩnh. Mẹ ơi, mọi người sao vậy à? Sắc mặt trông lạ quá. Không sao đâu, mẹ chỉ cảm thấy vị Thái tử điện hạ đó thật sự là một người rất hiếm có. Chắc chắn rồi mẹ ơi. Chú còn bảo ngày mai con có thể sang đó tiếp. Con có thể chơi với anh Hùng Anh nữa nè. Vậy ngày mai con có muốn đi không? Muốn ạ, con với anh Hùng Anh đã hẹn rồi. Sẽ cùng nhau đi thả diều. Thả diều sao? Đúng rồi, con sẽ mang cái này đi. Anh Hùng Anh chắc chắn chưa thấy cái diều nào đẹp thế này đâu. Bố có thể đồng ý cho con ngày mai lại sang đó, nhưng con phải hứa với bố 3 điều kiện này. Bố nói đi à. Thứ nhất, mỗi lần đi nhất định phải báo cho gia đình một tiếng. Thứ hai, ngay khi thấy có gì không ổn phải quay về ngay. Thứ ba, giúp bố mang cho Thái tử điện hạ vài món đồ. Là đồ gì vậy à? Chu Tiên Trạch lập tức đứng dậy đi vào phòng mình. Khi quay lại tay cầm một túi cấp cứu nhỏ và một ít đồ dùng sinh hoạt. Đây là các loại thuốc khẩn cấp. Viên màu trắng hạ sốt, viên màu xanh trị đau bụng. Loại bôi thì dùng trực tiếp luôn. Còn có đèn năng lượng mặt trời này nữa, Thái tử làm việc từ trưa đến tận đêm khuya, dùng cái này sẽ tiện hơn. Mẹ cũng có quà muốn gửi nữa. Nói xong Lâm Uyển vào bếp lấy ra vài túi sô cô lơ và một hộp bánh điểm tâm tinh tế. Mang những thứ này cho Thái tử điện hạ và Hùng Anh nếm thử nhé. Con nói với Hùng Anh là lần sau cô sẽ làm món khác ngon hơn cho bạn ấy. Nhiều đồ quá vậy ạ. Bởi vì người chú đó đối xử với con rất tốt. Người ta chân thành với mình thì mình cũng phải chân thành lại với người ta, đúng không nào? Dạ đúng ạ. Tối đó Tiểu Tiểu đi ngủ sớm. 3 người ở phòng khách lại ngồi tới tận đêm khuya. Bây giờ là năm Hồng Vũ thứ 13. Chu Tiêu 25 tuổi, Chu Hùng Anh mới có 6 tuổi thôi. Chỉ còn 2 năm nữa là Hùng Anh sẽ ra đi sớm. Cách lúc Chu Tiêu qua đời cũng chỉ có 14 năm thôi. Nếu Tiểu Tiểu có thể thường xuyên qua đó, mang theo một ít thuốc hiện đại và nói cho họ biết một vài kiến thức thưởng thức, thì liệu có thể thay đổi được điều gì không? Ngày mai Tiểu Tiểu sang đó tiếp, tôi sẽ đích thân viết một bức thư hồi âm. Ngày hôm sau Tiểu Tiểu đeo ngọc bội cẩn thận, kiểm tra kỹ lưỡng từng món đồ mang theo. Tiểu Tiểu đã nhớ phải nói thế nào chưa? Con nhớ rồi à. Đầu tiên đưa thư cho chú, sau đó chỉ chú cách sử dụng. Chia điểm tâm và sô cô lư cho chú và anh Hùng Anh. Cuối cùng là cùng anh Hùng Anh đi thả diều ạ. Ngoan lắm, nhớ về sớm nhé. Mẹ đợi con đó. Con sẽ về nhanh thôi ạ. Nói xong Chu Do Hiểu chạm vào miếng ngọc bội. Ánh sáng trắng lóe lên, con bé liền biến mất. Mỗi lần con bé đi, lòng em lại thêm một phần bất an. Vị thái tử đó, tòa hoàng cung đó, đoạn lịch sử không thuộc về chúng ta đó, vạn nhất có ngày luồng sáng trắng đó không đưa con bé trở về nữa, thì em biết phải làm sao đây? Bé cưng 5 tuổi run rẩy dâng lên một bức thư lạ, nhưng vài món đồ được bày ra cùng với bức thư
lập tức khiến người đã quen nhìn kỳ chân dị bảo trong thiên hạ như thái tử Chu Tiêu phải ngẩn người tại chỗ. Tờ giấy này sơ vào hoàn toàn không giống với giấy tuyên của nhà Minh chúng ta, vừa dày vừa trơn, ta chưa bao giờ thấy qua. Còn những viên thuốc trắng thuốc xanh nói trong thư nữa, rồi cả cái đèn không cần dầu đèn này nữa. Sô-cô-la, toàn là những thứ ta chưa từng nghe thấy. Đây đâu phải là pha lê bình thường, rõ ràng là thần vật quý hiếm. Phụ thân con thật có lòng, bố con nói chú đối xử tốt với con, thì nhà con cũng phải đối xử tốt với chú ạ. Giây tiếp theo Tiểu Tiểu cầm cái đèn nhỏ nhấn một cái, ánh sáng ấm áp tức thì tỏa dạng. Chu Tiêu hoảng hốt vội lùi lại vài bước. Chú ngày nào cũng đọc sách, xử lý công việc vất vả lắm ạ. Anh trai con nói dùng đèn này không hại mắt đâu, nó không cần châm lửa ạ. Ban ngày cứ phơi nắng như phơi quần áo, đến tối là có thể sáng trưng rồi. Thứ này nhẹ tênh, không biết làm bằng chất liệu gì, ánh sáng vừa ổn định vừa dịu mắt, dùng tốt hơn nếu nhiều quá. Vật này chế tác thật khéo léo. Còn cái này nữa à? Bố nói viên thuốc màu trắng uống khi bị sốt, viên màu xanh uống khi bị đau bụng, còn lại đều là đồ để bôi vết thương ạ. Bé cũng kiên nhẫn giải thích từng thứ một. Chu Tiêu im lặng lắng nghe, tiện tay cầm một vỉ thuốc hạ sốt được đóng gói riêng biệt. Chữ viết bao bên ngoài này trông thật lạ, ta vậy mà không nhận ra được một chữ nào. Xem ra là ta kiến thức nông cạn rồi. Quê hương của con rốt cuộc là ở nơi nào? Quê con cũng ở Nam Kinh mà chú. Chỉ là chỗ của chú cũng gọi là Nam Kinh, nhưng lại không giống chỗ của chúng con. Dù sao thì bố cũng bảo con mang những thứ này cho chú, nói là chú chắc chắn sẽ cần dùng tới ạ. Một người chưa từng gặp mặt, chỉ vì ta chăm sóc con gái ông ấy một chút mà đã tặng quà đáp lễ trang trọng thế này. Lời lẽ trong thư khách khí mà không hề thấp kém, có thể thấy được đây là sự quan tâm chân thành giữa người với người. Phụ thân con thật sự là một người chu đáo. Bố con tốt cực kỳ luôn ạ. Mẹ cũng tốt nữa, anh trai cũng tốt luôn. Còn cái này nữa, mẹ bảo mang cho chú và anh Hùng Anh nếm thử. Cái này gọi là sô-cô-la ạ. Ngọt lắm, chú nếm thử đi. Thứ này sờ vào thấy lành lạnh, mịn màng, vừa vào miệng đã thấy thơm và ngọt, lại còn pha chút vị đắng nhẹ nữa. Cảm giác vừa tinh tế vừa mềm mại. Sống từng này tuổi rồi ta chưa bao giờ được nếm hương vị này. Ăn vào thấy thật đặc biệt. Ngon không chú? Rất tốt. Hùng Anh chắc chắn sẽ thích lắm đây. Vừa dứt lời, chú Hùng Anh đã bước vào. Nhi thần thỉnh an phụ thân. Con đến đúng lúc lắm. Tiểu Tiểu cũng ở đây nè. Anh Hùng anh nhìn xem. Em mang diều đến rồi đây. Lát nữa tụi mình đi thả diều nha. Cái diều đẹp quá đi. Phụ thân, con có thể ra vườn hoa chơi cùng em Tiểu Tiểu không ạ? Đi đi con. Dứt lời, Tiểu Tiểu cầm diều chạy vọt ra ngoài điện. Chu Hùng Anh vội vàng đuổi theo phía sau. Chu Tiêu đứng dưới hành lang, yên lặng ngắm nhìn bóng dáng hai đứa trẻ. Một lát sau Chu Hùng Anh cầm diều chạy về. Phụ thân người xem, nó bay cao chưa kìa. Phụ thân thấy rồi. Em Tiểu Tiểu nói là cái diều này do thợ ở quê em ấy làm ra đó ạ. Em ấy còn nói ở quê em ấy có loại đèn tự sáng được nữa, có loại xe không cần ngựa kéo cũng chạy được luôn, còn có những con chim lớn bay được trên trời nữa. Phụ thân, quê của em Tiểu Tiểu rốt cuộc là ở đâu vậy ạ? Sao lại có nhiều thứ kỳ lạ mà lợi hại như vậy chứ? Thiên hạ bao la, chuyện lạ vốn dĩ rất nhiều. Con đã hợp tính với Tiểu Tiểu như vậy thì cứ ngoan ngoãn chơi với con bé là được rồi. Chu Hùng Anh nửa hiểu nửa không gật đầu, lại hăng hái chạy về bên cạnh Tiểu Tiểu. Chu Tiêu đứng tại chỗ nhìn hồi lâu, mới quay người trở lại thư phòng, cầm bút trải giấy chuẩn bị viết thư hồi âm. Ở phía bên kia vườn hoa, Tiểu Tiểu đang ngẩn ngơ, bé đưa một miếng sô-cô-la tới bên miệng Chu Hùng Anh. Anh Hùng anh nếm thử cái này đi, ngon cực kỳ luôn đó. Ngon, ngọt quá. Ở phía bên kia, Chu Tiêu vẫn đang vướng bận công vụ chưa xử lý xong, trước khi đi còn đặc biệt ghé qua vườn hoa xem một chút. Phụ thân, chú định đi làm việc rồi à? Mê mơ. Có vài việc công cần phải xử lý. Các con đang chơi trò gì vậy? Đang xem cả đó chú. Anh Hùng Anh nói là con cá chép đỏ to nhất kia tên là Đại Tướng Quân, oai phong lắm luôn. Mấy con cá khác đều sợ nó hết ạ. Cái tên này là ai đặt thế? Dạ Nhi thần đặt ạ, mùa đông năm ngoái. Nó đuổi hết mấy con cá khác sang một bên, để một mình nó chiếm chỗ nắng nhất để sưởi ấm, nên Nhi thần thấy nó giống như Đại Tướng Quân vậy. Cái tên đặt hay lắm. Chú sẽ về nhanh thôi. Các con cứ chơi ở trong vườn hoa nhé, đừng chạy đi xa quá đấy. Con biết rồi, chú mau đi làm việc đi ạ. Chu Tiêu dặn dò xong liền rời đi. Hai đứa trẻ vừa ăn sô-cô-la, vừa nằm bò bên cầu ao ngắm cá. Em Tiểu Tiểu ơi, ở quê hương em cũng có nhiều cá thế này không?
Có chứ à, nhưng cá ở chỗ em toàn loại nhỏ nhỏ thôi. Không có con nào to như đại tướng quân đâu. Với lại tụi em cho cá ăn bằng thức ăn chuyên dụng cơ. Từng viên một ấy. Không có dùng bánh ngọt để cho ăn đâu ạ. Thức ăn chuyên dụng cho cá sao? Đó là thứ gì vậy? Nó giống như mấy viên sâu câu lơ màu nâu nhỏ xíu ấy ạ. Cá nhỏ thích ăn lắm luôn. Mẹ em nói đó là đồ được làm ra từ nhà máy cơ. Nhà máy, từ ngữ này cậu chưa bao giờ nghe qua. Ngay lúc đó, phía hành lang vang lên tiếng bước chân. Chu Hùng Anh ngẩng đầu nhìn, mắt lập tức sáng bừng lên. Tứ thúc, Hùng Anh, sao chỉ có mỗi con ở đây vậy? Phụ thân con đâu rồi? Phụ thân sang chỗ Hoàng ông nội bàn việc rồi ạ. Tứ thúc, đây là em Tiểu Tiểu. Chu đệ cúi đầu xuống, vừa nhìn thấy đôi mắt tròn xe của Tiểu Tiểu thì khựng lại một chút. Hùng Anh, đây là bé gái nhà ai vậy con? Em ấy là khách nhỏ do phụ thân mời tới đó ạ. Giỏi lắm luôn nhé. Con mang tới một cái diều cực kỳ đẹp nữa. Sáng nay tụi con cùng nhau thả diều. Nó bay cao lắm luôn ạ. Chào Tứ thúc ạ, con tên là Chu Do Hiểu. Mọi người hay gọi con là Tiểu Tiểu. Năm nay con 5 tuổi rồi ạ. Được rồi, thúc thúc nhớ rồi. Phụ thân con tìm thấy con bé ở đâu vậy? Một vị khách nhỏ đáng yêu thế này. Cha không nói gì, nhưng em gái Hiểu Hiểu rất tốt. Em ấy biết xếp hình, biết thả diều, còn cho anh ăn một thứ gọi là sâu câu lơ. Ngọt lịm luôn đó. Sâu câu lơ? Đó là cái gì vậy? Hiểu Hiểu nghe thấy thế, liền lấy từ trong túi ra một miếng viên sâu câu lơ được gói tinh xảo, đưa đến trước mặt Chu đệ. Chú Tư nếm thử cái này đi ạ. Cái này ăn thế nào? Bóc lớp giấy này ra, rồi ăn trực tiếp thôi ạ. Chu đệ làm theo lời cô bé bóc lớp giấy bạc, rồi nhẹ nhàng cắn một miếng. Đồ ngọt trong thiên hạ, bản vương đã nếm qua vô số, nhưng chưa bao giờ nếm được hương vị này. Vừa thơm vừa ngọt, vừa bỏ vào miệng đã tan ngay. Con bé này rốt cuộc lấy đâu ra thứ lạ lùng thế này? Ngon không ạ? Mùi vị đặc biệt lắm. Đúng là rất ngọt. Mẹ cháu nói rồi, ăn đồ ngọt sẽ thấy vui vẻ. Ta có mang vài món đồ chơi cho Hùng Anh. Nếu đã có Hiểu Hiểu ở đây, các cháu cùng chơi nhé. Mở hộp gỗ ra, bên trong là vài món đồ nhỏ tinh xảo. Cái này chơi sao ạ? Cái này phải dùng não đấy. Cháu phải làm thế này, rồi lại làm thế kia. Không đúng, không đúng. Chú Tư, phải là thế này mới đúng. Sau đó làm thế kia mới phải. Chu Hùng Anh suy nghĩ hồi lâu, rồi đưa tay nghịch mấy cái vòng đồng. Hiểu Hiểu ngồi bên cạnh trống cằm nhìn chăm chú. Chú Tư và anh Hùng Anh trông hơi giống nhau nhỉ? Giống ở đâu nào? Là đôi mắt à? Đều kiểu sáng lấp lánh ấy. Khi nhìn người khác đều rất nghiêm túc. Con bé này khéo mồm thật đấy. Đúng rồi Hiểu Hiểu, cha cháu tên là gì? Biết đâu ta lại quen biết. Bố cháu tên là Chu Tiên Trạch ạ. Quan viên họ Chu trong kinh thành không ít, nhưng người tên Chu Tiên Trạch thì ta chưa nghe bao giờ. Chẳng lẽ là quan viên từ nơi khác đến? Nhưng nhìn cách ăn mặc, nói năng của đứa trẻ này không giống con nhà bình thường chút nào. Đang mải suy nghĩ thì phía hành lang vang lên tiếng bước chân. Vương Cảnh Hồng rào bước đi tới, bẩm điện hạ. Thái tử điện hạ đã từ điện Cảnh Thâm trở về, mời ngài qua đó một chuyến. Các cháu cứ chơi đi. Chú Tư quay lại ngay. Chú Tư đi thong thả. Chú Tư tạm biệt ạ. Cả hai nhìn theo bóng lưng Chu đệ rời đi. Hiểu Hiểu nói nhỏ với Chu Hùng Anh Hùng Anh ơi, chú Tư của anh tốt thật đấy. Đúng vậy, chú Tư thường xuyên mang đồ chơi cho anh, còn dạy anh cưỡi ngựa bắn cung nữa. Có điều cha bảo anh còn nhỏ nên không cho học cưỡi ngựa. Cháu cũng chưa bao giờ được cưỡi ngựa cả, chỉ thấy trên tivi với trong tranh thôi. Tivi, đó là vật gì? Anh chỉ nghe nói họa sư vẽ tranh hay xem người ta diễn kịch, chứ chưa từng nghe cái tên này bao giờ. Tivi chính là tranh biết cử động đó ạ. Bên trong có người cưỡi ngựa, xử lý nhau, kể chuyện. Đẹp lắm luôn đó. Tranh biết cử động sao? Trên đời lại có thần vật như vậy ư? Người trong tranh có thể cưỡi ngựa, tiễn nhau đi, lại còn có thể mở miệng kể chuyện. Đây chẳng phải là phép thuật của thần tiên sao? Lần tới anh sẽ đưa em đi tìm chú Tư. Chú ấy có một con ngựa nhỏ rất ngoan, vừa khéo cho em cưỡi được đấy. Được ạ, được ạ. Nửa tiếng sau, xử lý xong sự vụ, Chu Tiêu chậm rãi đi về phía hai đứa trẻ. Cha, chú ơi, người làm xong việc rồi à? Đúng vậy, đây là quà ta chuẩn bị cho người nhà cháu. Không biết họ có thích không nữa. Cảm ơn chú ạ. Chắc chắn mọi người sẽ thích lắm. Em gái Hiểu Hiểu, mai em còn đến nữa không? Mai cháu lại đến ạ. Cháu thích nơi này lắm, và cả mọi người nữa. Vậy được, mai gặp lại nhé.
Nói xong, Chu Hùng Anh được cung nữ dẫn đi. Hiểu Hiểu, lúc về cháu cẩn thận một chút nhé. Cháu biết rồi ạ. Chu Do Hiểu ôm bọc đồ dày cộp, chạm vào miếng ngọc bội trên cổ. Một luồng sáng trắng lóe lên, trong nháy mắt đã biến mất. Chu Tiêu ngồi lại bàn làm việc lật xem tấu chương. Bên cạnh, chiếc đèn bàn nhỏ Hiểu Hiểu tặng đang sáng, ánh sáng thật dịu nhẹ. Một chiếc đèn nhỏ thế này mà lại có thể cháy sáng ổn định. Chẳng biết lần tới Hiểu Hiểu đến sẽ mang theo món đồ lạ lùng gì nữa đây. Chắc giờ con bé đã về đến nhà rồi nhỉ. Không biết người nhà có thích đồ ta tặng không? Hy vọng mấy hạt đậu vàng đó có thể giúp con bé mua thêm kẹo. Chẳng ai ngờ tới, Hiểu Hiểu chỉ mới đi chơi một chuyến thôi, mà khi bước chân vào cửa nhà, thứ ôm trong lòng lại là cả một gia sản của Đông Cung nhà Minh. Hiểu Hiểu, mấy thứ trên tay con là gì thế? Cái này chú tặng bố ạ. Cha và Ngọc Như Ý là tặng mẹ. Còn có bút mực giấy nghiên cũng là cho bố. Bánh quế hoa này ngon lắm ạ. Chú bảo chúng ta cùng ăn chung. Cô bé vừa nói vừa mở hộp bánh ra. Lâm Huyền cầm một miếng lên xem. Đây là điểm tâm cung đình sao? Đúng à, chú bảo đầu bếp trong cung làm đó. Tay nghề này không hề tầm thường đâu. Cô lật mặt dưới hộp lên, hai hàng chữ nhỏ đập vào mắt. Hồng Vũ nội phủ giám chế, Đông Cung dụng khí. Đây, chẳng phải đây là đồ chỉ thái tử mới được dùng sao? Mẹ ơi, tặng mẹ cái Ngọc Như Ý này nè. Cái này quý giá quá rồi. Mẹ có thích không à? Thích chứ, nhưng cái này chắc tốn nhiều tiền lắm. Giây tiếp theo, Hiểu Hiểu lại lôi từ trong ngực ra một cái túi vải. Đúng rồi, chú còn cho con tiền tiêu vặt nữa. Hiểu Hiểu dốc túi vải ra, mấy hạt vàng, những hạt đậu vàng lấp lánh kêu len keng lăn ra ngoài. Chu Du Vân vội vàng nhặt một hạt lên, ước lượng trọng lượng rồi cắn thử xem thật giả. Trời ơi, cái này là vàng thật này. Một hạt này ít nhất cũng 10 gram. 10 gram là bao nhiêu tiền à? Giá vàng hiện tại là 2 triệu một gam. Ở đây có 6 hạt, tổng cộng là 120 triệu đấy. 120 triệu tiền tiêu vặt. Cho đứa trẻ 5 tuổi mua kẹo ăn. Chuyện này đáng sợ quá rồi. Chú còn viết thư cho mọi người nữa này. Chu Tiên Trạch hít một hơi sâu rồi nhận lấy bức thư. Chu Du Vân cũng ghé sát đầu vào xem. Vị thái tử điện hạ này thật thà quá đi. Còn viết mấy hạt đậu vàng để Hiểu Hiểu mua kẹo. Này có biết số tiền này đủ cho nó ăn kẹo đến già không? Trọng tâm không phải ở đó. Trọng tâm là những năm Hồng Vũ. Trong cung vốn chẳng hề dư giả gì. Tài liệu con tra cứu nói sao? Thời Hồng Vũ, Trung Nguyên Chương cực kỳ keo kiệt. Việc chi tiêu trong cung được quản lý rất chặt chẽ. Xem này, năm Hồng Vũ thứ 11 Trung Nguyên Chương còn hạ chỉ giảm chi tiêu trong cung, đến Mã Hoàng hậu còn phải tự dệt vải. Trong tình cảnh đó, Chu Tiêu lấy đâu ra nhiều đậu vàng thế này? Trừ khi những hạt đậu vàng này hoàn toàn không phải là bổng lộc của Đông Cung. Đây chính là tiền riêng của ngài ấy. Một vị đương triều thái tử lại đem tiền riêng của mình ra cho một đứa trẻ vừa mới quen làm tiền tiêu vặt. Hiểu Hiểu có tài đức gì mà lại nhận được sự đến thế? Ngài ấy thật lòng thương Hiểu Hiểu, không phải khách sáo, cũng không phải làm màu, mà là thật sự coi đứa trẻ này như hậu bối trong nhà mà yêu chiều. Những thứ chúng ta gửi đi chẳng qua chỉ là thuốc men và bánh kẹo bình thường, nhưng thứ ngài ấy đáp lại chính là một tấm chân tình, bố ạ. Vậy chúng ta có phải nên chuẩn bị một món quà đáp lễ chu đáo hơn không? Chắc chắn phải đáp lễ rồi, nhưng vấn đề là nên tặng gì đây? Chúng ta tặng thuốc hiện đại là muốn giúp ngài ấy, nhưng với món quà hậu hĩnh này, chúng ta phải tặng gì để vừa đúng mực, lại vừa thể hiện được tâm ý đây? Câu nói vừa dứt, cả ba người đều rơi vào trầm tư. Đúng rồi, chú có nói chiếc đèn nhỏ đó dùng đọc sách ban đêm tiện lắm. Đúng rồi, chúng ta có thể tặng những vật dụng hàng ngày thiết thực hơn, không cần quá quý giá, nhưng nhất định phải thật sự hữu ích cho cuộc sống của ngài ấy. Ví dụ như cái gì? Như bình giữ nhiệt chẳng hạn. Ngài ấy phê duyệt tấu chương đến nửa đêm, muốn uống ngụm trà nóng chắc chắn là không tiện. Còn có kính lão nữa. Tuy hiện tại thái tử vẫn còn trẻ, nhưng cũng có thể chuẩn bị sẵn, hoặc là kính lúp. Nhìn mấy chữ nhỏ xíu cũng sẽ dễ dàng hơn. Cũng có thể mang theo vài cuốn sách, không phải sách sử thông thường, mà là loại phổ biến kiến thức địa lý giúp mở mang tầm mắt, được viết bằng văn bạch thoại, lại kèm theo cả hình minh họa, để Hiểu Hiểu mang sang đó, nhưng là chữ giản thể. Người triều Minh có đọc hiểu được không? Chỉ qua vài trăm năm biến đổi, chữ Hán cũng không khác biệt quá lớn đâu, chắc là xem hiểu được phần lớn đấy. Vậy lần sau chúng ta có mang quà cho chú nữa không à? Đương nhiên là phải mang rồi, còn phải mang thứ thiết thực hơn nữa. Hiểu Hiểu, lần tới con đi, hãy giúp bố nhắn với thái tử điện hạ một câu. Lời gì à? Hãy nói cảm ơn món quà hậu hĩnh của ngài ấy, gia đình mình đều rất thích. Ngoài ra, nhất định phải dặn ngài ấy giữ gìn sức khỏe, đừng làm việc quá sức. Con nhớ rồi à?
Ngày hôm sau Hiểu Hiểu đi theo đúng hẹn. Nhưng sau khi ánh sáng trắng tan đi, cô bé phát hiện mình không còn ở nơi quen thuộc nữa, mà là trên một con đường cung xa lạ. Cô bé đứng yên tại chỗ, bàn tay nhỏ nắm chặt miếng ngọc bội. Tại sao lần này cảm giác lại không giống trước đây? Ngọc bội nóng lên lâu hơn, đầu cũng chóng mặt dữ dội hơn nữa. Ở đây rốt cuộc là nơi nào? Không ai ngờ được rằng một miếng ngọc bội hiện đại nhỏ bé lại có thể khiến Mã Hoàng hậu vốn điềm tĩnh phải biến sắc. Miếng ngọc này, chất ngọc ấm áp, nét chạm trổ tinh xảo, văn rồng sống động như thật. Ta chỉ mới thấy qua trên vài món ngọc cổ lưu truyền hàng trăm năm. Nhưng đứa trẻ này mới 5 tuổi mà, sao lại có được bảo vật như thế này? Miếng ngọc bội này là trưởng bối trong nhà truyền lại cho cháu sao? Bố cháu bảo đây là bảo vật gia truyền, dặn cháu phải giữ gìn cẩn thận. Bảo vật gia truyền, nhìn dáng vẻ của miếng ngọc này hoàn toàn không phải thứ gia đình bình thường có được, trái lại trông rất giống đồ của tông thất hoàng gia chúng ta. Vậy cha cháu tên là gì? Bố cháu tên là Chu Tiên Trạch ạ. Danh sách tông thất ta thường xem, chưa từng nghe thấy cái tên này bao giờ. Chẳng lẽ là họ hàng xa? Nhưng họ hàng xa sao lại có miếng ngọc quý giá nhường này, lại còn nuôi dạy được đứa trẻ lanh lợi thế này nữa? Hoàng tổ mẫu ơi, khi nào cháu mới được đi chơi với anh Hùng Anh ạ? Không gấp, Hùng Anh vẫn còn đang đi học. Chờ nó tan học rồi, bà sẽ dẫn cháu qua đó. Nếu cháu đã đến đây rồi thì ở lại nói chuyện với bà một lát nhé. Được ạ, cho nếm thử bánh quế hoa mới làm này đi. Mùi vị này giống hệt loại chú cho cháu ăn. Chú của cháu thường xuyên cho cháu ăn bánh sao? Vâng, chú thương cháu lắm. Lúc ăn cơm còn giúp cháu gỡ xương cá nữa. Cháu đấm lưng cho chú. Chú toàn bảo là rất dễ chịu. Tiêu Nhi vốn luôn điềm đạm, chưa từng để tâm đến ai như vậy. Hùng Anh nói không sai, nó thật sự rất thích cô bé này. Cháu gọi nó là chú. Vậy cha cháu và nó là bạn sao? Cháu không biết ạ. Bố bảo cháu gọi là chú thì cháu gọi thôi ạ. Vậy trong nhà cháu còn anh chị em nào khác không? Cháu có một anh trai giỏi lắm, trước đây từng làm quân nhân. Giờ thì ở nhà chơi với cháu, còn dạy cháu làm diều nữa. Quân nhân, đó là gì? Chính là đi lính, xử lý địch, những người bảo vệ đất nước ạ. Xem ra cha và anh trai nó đều là binh lính, biết đâu còn là một tiểu tướng lĩnh nữa. Nhưng những thứ kỳ lạ kia rốt cuộc là từ đâu mà có? Hai người đang nói chuyện thì Chu Tiêu và Chu Hùng Anh bước vào. Hùng Anh vừa nhìn thấy Hiểu Hiểu, ánh mắt liền sáng rực lên. Em gái Hiểu Hiểu, sao em lại ở đây? Em bị lạc đường. Là Hoàng tổ mẫu sai người đưa em qua đây. Nhi thần đang cho người tìm khắp nơi, hóa ra là đang ở chỗ mẫu hậu. Sao cháu lại chạy lung tung một mình thế? Cháu không có chạy lung tung ạ. Là do miếng ngọc bội, hôm nay cảm giác không giống mọi khi. Thôi được rồi, đứa trẻ cũng không cố ý đâu. Hùng Anh đến rồi, hai đứa cùng đi chơi đi. Lần sau có đến thì cứ đi thẳng đến Đông Cung, đừng để bị lạc nữa nhé. Cảm ơn Hoàng tổ mẫu ạ. Anh Hùng Anh, cái này cho anh nè, bên trong toàn là tranh ảnh đẹp lắm. Hùng Anh nhận lấy cuốn sách rồi lật xem, lập tức bị cuốn hút ngay. Đây là những ngôi sao trên trời sao? Đây là hệ mặt trời ạ. Đây là trái đất. Chúng ta đang sống ở đây này. Còn đây là mặt trăng. Hai đứa nhỏ ghé đầu vào nhau xem một cách say mê, hoàn toàn đắm chìm vào thế giới nhỏ của riêng mình. Tiêu Nhi, đứa trẻ này con tìm thấy ở đâu vậy? Mẫu hậu, chuyện này nói ra thì dài lắm. Nhi thần sẽ kể chi tiết cho người sau. Nếu đã là khách do con mang đến thì hãy chăm sóc cho thật tốt. Ta thấy đứa nhỏ này phúc khí không hề nhỏ đâu. Nhi thần đã rõ. Lúc này Hùng Anh bỗng ngẩng đầu lên, phấn khích reo lên. Cha ơi, Hoàng tổ mẫu, những thứ trong sách này kỳ diệu quá. Em Hiểu Hiểu bảo chúng ta đang sống trên một cái cầu. Chu Tiêu và Mã Hoàng hậu nhìn nhau một cái, đều thấy rõ sự kinh ngạc và nghi hoặc trong mắt đối phương. Trên một cái cầu sao? Cách nói này kỳ lạ thật đấy. Hùng Anh chưa bao giờ vui mừng đến thế. Nhưng tất cả những gì đứa trẻ này mang đến đều quá ly kỳ. Là phúc hay họa, lúc này ta cũng không nhìn thấu được. Hai đứa đi đi, dẫn Hiểu Hiểu ra vườn dạo chơi một chút. Lát nữa thì ở lại cùng dùng bữa luôn nhé. Tạ mẫu hậu, Nhi thần xin lui. Hoàng tổ mẫu tạm biệt ạ. Nhìn theo bóng dáng một lớn hai nhỏ bước ra khỏi điện,
Nụ cười trên mặt Mã Hoàng hậu dần thu lại. Lý Mama, đi tra cứu một chút. Trong tông thất chúng ta có ai tên là Chu Tiên Trạch không? Nếu có, hãy điều tra rõ lai lịch của hắn. Rõ, nô tỳ đi ngay ạ. Cô bé tên Hiểu Hiểu đó. Miếng ngọc bội trên cổ con bé ta cứ thấy quen mắt. Nhưng rốt cuộc là đã thấy ở đâu nhỉ? Không lâu sau, cả ba quay trở lại Đông Cung. Ngay sau đó, cung nữ của cung Khôn Ninh đã mang quà đến. Nương nương nói cô bé Hiểu Hiểu lần đầu vào cung nên đặc biệt chuẩn bị một chút quà nhỏ. Loại kem dưỡng da này rất dịu nhẹ, mùa thu gió lớn, thoa lên mặt sẽ không bị khô. Trong túi thơm là thuốc an thần, giúp buổi tối ngủ ngon hơn. Chiếc vòng tay này nương nương từng đeo, những hạt ngọc tròn trịa, tặng cho cô bé đeo chơi. Cảm ơn Hoàng tổ mẫu. Chú ơi, đẹp không ạ? Đẹp lắm, rất hợp với cháu. Hiểu Hiểu lại cầm hộp kem lên mở ra ngửi thử. Thơm quá, mùi này giống hoa quế à? Đây là loại đặc chế trong cung. Mỗi năm vào mùa thu Hoàng tổ mẫu đều sai người làm, dùng tốt hơn bên ngoài nhiều. Nương nương còn bảo, nếu cô bé Hiểu Hiểu bằng lòng thì sau này hãy thường xuyên đến cung Khôn Ninh chơi. Nương nương rất thích trẻ con, trong cung vốn quạnh quẽ, cho đến nương nương sẽ vui lắm. Mẫu hậu vốn luôn đối đãi ôn hòa, nhưng chủ động đối tốt với một đứa trẻ thế này thì đúng là hiếm thấy. Xem ra Hiểu Hiểu thật sự được mẫu hậu yêu quý. Em gái Hiểu Hiểu, sau này chúng ta có thể cùng đi gặp Hoàng tổ mẫu để thỉnh an rồi. Vâng ạ, Hoàng tổ mẫu tốt với cháu quá. Cảm giác hơi giống bà nội của cháu ạ. Hiểu Hiểu cẩn thận cất quà đi. Thấy trời đã tối muộn, liền lên tiếng, chú ơi, cháu phải về nhà rồi. Mẹ đang chờ cháu à? Cũng đến lúc phải về rồi. Để tránh người lớn trong nhà lo lắng, sau này cháu lại đến nhé. Ta sẽ sai người dẫn cháu thẳng tới Đông Cung. Cháu biết rồi ạ. Cô bé đi ra bãi đất trống trong vườn, nắm chặt miếng ngọc bội trên cổ. Tạm biệt chú ạ. Tạm biệt anh Hùng Anh nhé. Đi đường cẩn thận nhé. Em gái Hiểu Hiểu, anh chờ lần sau em lại đến chơi. Một luồng sáng trắng lóe lên, dần dần bao bọc lấy dáng người nhỏ bé. Ngay lúc sắp biến mất, cô bé bỗng lớn tiếng gọi, chú ơi, giúp cháu cảm ơn quà của Hoàng tổ mẫu nhé. Lần sau cháu sẽ mang đồ ngon cho bà. Trước mắt ánh sáng tan biến, trong vườn chỉ còn lại hai cha con. Cha ơi, em Hiểu Hiểu có còn đến tìm con chơi nữa không? Có chứ, em ấy đã hứa với con rồi mà. Tốt quá, Hùng Anh hiếm khi vui như vậy. Có Hiểu Hiểu làm bạn, nó cũng không còn cô đơn nữa. Chỉ là đứa trẻ này đến đi vội vã, không biết duyên phận này có thể kéo dài bao lâu. Đang mải suy nghĩ thì từ xa có hai cung nữ bưng khay đi tới. Nhìn thấy cô bé liền ngẩn người, cháu là con cái cung nào? Sao lại ở đây một mình thế này? Cháu tìm anh Hùng Anh à? Anh Hùng Anh? Y cháu nói là Hoàng Thái Tôn điện hạ sao? Đúng à, còn cả chú nữa. Chú Thái Tử à? Cháu tên là gì? Cháu tên Chu Do Hiểu à? Cũng họ Chu. Là một tiểu quận chúa trong tông thất sao? Quận chúa, để nô tỳ đưa ngài đi tìm điện hạ được không? Cả ba đi dọc theo con đường cung một hồi lâu thì đến trước một cổng cung. Nương nương đáng lễ Phật, ngài hãy đợi ở đây một lát ạ. Để tôi vào bẩm báo một tiếng ạ. Không lâu sau, cung nữ bước ra. Cô bé, nương nương bảo cháu vào trong đó. Đi theo tôi nào. Hiểu Hiểu đi theo cung nữ vào trong chính điện. Thấy trên sập ẩm có một phu nhân đang ngồi. Đây chính là Hoàng tổ mẫu mà anh Hùng Anh hay nhắc tới sao? Đứa bé, lại đây nào. Hiểu Hiểu hơi do dự một chút, rồi chậm rãi bước lên phía trước, bắt chước theo những gì thấy trên tivi, vụng về thực hiện một lễ nghi. Hiểu Hiểu thỉnh an Hoàng tổ mẫu ạ. Không cần đa lễ. Lại gần đấy chút nữa, để bà nhìn kỹ cháu nào. Hiểu Hiểu lại tiến gần hơn một chút. Mã Hoàng hậu chăm chú quan sát cô bé. Trang phục độc đáo thế này chắc chắn là đứa trẻ mà Hùng Anh đã nhắc tới. Trông tràn đầy linh khí, gương mặt bầu bĩnh, đôi mắt vừa to vừa sáng. Chỉ là bộ quần áo này kiểu dáng kỳ lạ, nhưng chất liệu lại cực kỳ tốt. Đường kim mũi chỉ cũng tinh xảo, tuyệt đối không phải thứ gia đình bình thường có được. Cháu tên là Hiểu Hiểu đúng không? Cháu tên là Chu Do Hiểu ạ. 5 tuổi rồi ạ, tốt lắm. Chu Do Hiểu 5 tuổi. Vừa nãy cháu nói muốn tìm Hùng Anh sao? Vâng ạ, cháu và anh Hùng Anh hẹn nhau hôm nay cùng chơi. Kết quả là cháu bị lạc đường ạ. Lạc đường? Cháu từ đâu tới đây? Và làm thế nào vào được cung? Cháu cũng không biết phải nói thế nào nữa ạ. Vậy cha mẹ cháu đâu? Sao lại yên tâm để một đứa trẻ như cháu ở trong cung một mình? Bố mẹ cháu biết cháu đến đây mà. Cháu còn mang quà cho chú nữa à?
Còn có bánh kem cho anh Hùng Anh nữa. Là do mẹ cháu tự tay làm ạ. Do Hiểu vừa nói vừa định lấy đồ trong túi ra, Lý Mama vội vàng tiến lên đón lấy. Thứ này làm tinh xảo quá, chưa từng thấy bao giờ. Bên trong vẫn còn ấm nóng, phảng phất hương trà. Đây là vật gì? Đây là bình giữ nhiệt ạ. Bố bảo chú buổi tối hay phê sớ. Muốn uống ngụm trà nóng rất khó khăn. Cái bình này có thể giữ nhiệt được mấy tiếng lận. Tiêu Nhi có sự bận rộn, thường thắp nến phê sớ đến tận đêm khuya. Ta vốn dĩ đã biết rõ đứa trẻ này và cả gia đình con bé thật là chu đáo và tinh tế. Lý Mama tiếp tục lấy bánh kem ra, dáng vẻ tinh tế đó lại khiến mọi người sáng mắt lên. Đây là bánh kem, là mẹ cháu tự tay làm ạ. Ngon lắm luôn đó. Hoàng tổ mẫu có muốn ăn thử một miếng không? Được, để tổ mẫu nếm thử. Lý Mama cẩn thận mở hộp ra, cắt một miếng nhỏ đặt vào đĩa đưa cho hoàng hậu. Cảm giác mềm mịn tan trong miệng, thơm mùi sữa, ngọt thanh, hương vị cực kỳ tuyệt vời. Càng hiếm hơn là ngọt mà không ngấy, rất vừa vặn. Quả thật là mỹ vị. Còn cuốn sách kia là gì thế? Tại sao màu sắc lại rực rỡ như vậy? Đây là quà cho anh Hùng Anh ạ. Bên trong có rất nhiều hình vẽ, giống như những ngôi sao trên trời, những con vật nhỏ trên mặt đất. Còn có rất nhiều thứ mới lạ nữa. Mã Hoàng hậu đón lấy cuốn sách, khẽ lật mở một trang. Hình vẽ trong cuốn sách này thật rõ nét và rực rỡ. Nhìn qua là biết không phải thứ Đại Minh làm ra được. Bà ngẩng đầu lên nhìn lại. Do Hiểu, ánh mắt cuối cùng dừng lại ở miếng ngọc bội treo trên cổ. Cho tổ mẫu xem miếng ngọc bội này của con được không? Ta luôn cảm thấy đứa trẻ này có một sự kỳ lạ không sao tả xiết. Miếng ngọc bội này có lẽ có thể giải mã linh cảm bất an của ta. Bé con 5 tuổi xuyên không cổ kim, đưa hộp bánh quy cũng khiến Mã Hoàng hậu khen ngợi. Món bánh quy nhỏ này cũng tinh xảo quá đi. Hình gấu nhỏ sống động như thật. Đán đầu bếp trong Ngự Thiện phòng. Thấy xong chắc là thất nghiệp tại chỗ luôn. Bà nội ơi, ngon không ạ? Ngon lắm, mẹ con thật là khéo tay quá. Mẹ cháu siêu giỏi làm bánh luôn đó. Bánh kem, bánh pudding, món nào mẹ cũng biết làm hết. Anh trai còn bảo mẹ mà mở một tiệm bánh chắc chắn sẽ cực kỳ đông khách, kiếm được rất nhiều tiền luôn. Anh con nói đúng đấy. Với tay nghề của mẹ con mà mở một tiệm bánh chắc chắn sẽ hái ra tiền mỗi ngày, không ai sánh kịp được. Bánh mẹ làm còn ngon hơn cả bánh trong cùng nữa. Bà nội chưa bao giờ ăn bánh kem nhỉ? Lần tới cháu đến nhất định sẽ mang cho bà nếm thử. Tốt lắm, tổ mẫu chờ tin tốt của con. Đúng rồi, Do Hiểu. Hôm đó con nói cha con tên là Chu Tiên Trạch. Đúng à, thế cha con làm nghề gì để sinh sống? Bố cháu đi làm ở công ty, làm về công trình ạ. Chuyên xây nhà lớn, xây nhà cao tầng, xây chung cư. Chẳng lẽ là quan lại nhậm chức ở công bộ? Dạ không phải đâu ạ. Là công ty tư nhân ạ. Bố còn nói họ đã xây tòa nhà cao nhất cả Nam Kinh luôn. Kiến trúc cao nhất của cả Ứng Thiên Phủ chính là lầu trống và lầu chuông do triều đình xây. Làm gì có tòa nhà tư nhân cao tầng nào chứ? Những lời con bé này nói thật sự khiến người ta không sao hiểu nổi. Thế còn mẹ con thì sao? Ngoài việc làm bánh ra, thường ngày bà ấy còn làm gì nữa? Mẹ cháu là bác sĩ ạ. Chuyên chữa bệnh cứu người, siêu cấp lợi hại luôn đó. Ta nhớ anh trai con tên là Chu Du Vân đúng không? Trước đây từng ở trong quân ngũ phải không? Vâng ạ, anh trai là quân nhân bảo vệ tổ quốc. Bây giờ đã giải ngũ rồi. Ngày nào cũng ở nhà chơi với cháu. Nào là công ty, nào là bác sĩ, lại còn quân nhân giải ngũ, toàn cách gọi kỳ lạ. Cách riêng ra thì hiểu, nhưng gộp lại thì hoàn toàn không hiểu gì cả. Lại thêm những chiếc đèn tự phát sáng đó, cái bình mãi mãi giữ được nhiệt, quyển tranh vẽ có nét vẽ siêu đẹp. Quê nhà của con bé này tuyệt đối không đơn giản. Do Hiểu, cái nơi Nam Kinh mà con ở ấy với Ứng Thiên Phủ của Đại Minh chúng ta có phải là hai bộ dạng hoàn toàn khác nhau không? Không giống đâu, không giống một chút nào luôn. Ví dụ như tụi cháu có đèn điện bật cái là sáng, có xe ô tô chạy siêu nhanh, có điện thoại di động gọi được từ xa, có tivi để xem hoạt hình nữa, còn có cả công viên giải trí siêu to, vòng quay mặt trời cao cực kỳ luôn. Vui lắm à.
Thế thỉnh thoảng con qua bên này, có thấy nhớ nhà không? Cháu có nhớ nhà một chút xíu, nhưng mọi người ở đây đều rất tốt. Chú Bốn và anh Hùng Anh chơi cùng cháu. Hoàng tổ mẫu cũng cực kỳ thương cháu. Cháu rất thích nơi này. Bất kể đứa trẻ này đến từ đâu, trên người ẩn giấu bao nhiêu điều bí ẩn. Sự vui mừng và dựa dẫm của con bé đều là thật. Thế là đủ rồi. Đã thích thì cứ thường xuyên đến chơi. Cánh cửa chỗ tổ mẫu luôn rộng mở đón con. Dạ vâng, Hoàng tổ mẫu, cái này tặng bà ạ. Xem thời gian cực kỳ tiện lợi luôn. Đây là vật xem giờ sao?